sao thấy mấy chữ lấy chồng và làm dâu á nó nặng nề quá. Qua cái ngày đám cưới gần cái ha thì người dâu người vợ phải gánh nặng nề trên vai cái gọi là trách nhiệm và nhiệm vụ. Hỏi chịch cái gì cái trách nhiệm của con vợ đó, hỏi chịch gì cái trách nhiệm của con dâu á. Vợ chồng mà có cắn đắng cơm không làm canh không ngọt á cũng phải gán đính thinh nữa, lên tiếng một cái người ta nói trời ơi tại con vợ không đó, tại con vợ nó không giữ không biết nhịn á. Thằng chồng sao là cũng tại con vợ đó. Còn mẹ chồng đi ra ngoài nói xấu con dâu ào ào, xe tàu chở không hết á, không ai nói gì hết trơn á. Còn miễn con dâu đi ra than thở một tiếng á cái là người ta nói trời ơi nữa bay cũng ăn bay ở đó, bả đâu có sống hoài đâu mà cái trách móc bả già rồi lo gì. Hay sao hay tính toán đó, con dâu không biết nhịn gì trơn á.